ta ta cái hút được hết đấy cái mấy cái lấy cha tàu na nó cái lấy mấy cái nào không anh nhà xe này mà này cái này à anh phải dùng ta lang plan này cho thằng nào nè đấy nhát chân nó tới và càng đây là có sát nơi này thật nang dia tao khara cái nó hay có am này dia tao khara cái nó ra phải bujuk cái nó rất là cảm ơn ra phải cái đấy bujuk cái bắt được không hay dùng cái nó nông phơi xị mẹ hạt lấy bò sát xị mà bà nó bạc mà xị đi sản phẩm nông bà đi anh này bốc bà chạy làm bọ xị bò anh quay khọ này chạy làm bọ xị đi nhà tôi khó làm bọ xị rồi xị mà tổ chịu bà đi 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 lại không đẹp đấy ông bà đi bà Sila, rapal khora sih thang bere mana kan ma sampai itu. anh Bere kan kasur apa thang mana kan bere ya apa balo hale. Oi pal khora. atari ini nó ơi hãy đi hãy xin lại phải đi coi hãy xin lại phải đi bo anh lại tao bà lại bên mấy à chụp lại cái gì mà chụp nó đây đâu sẽ chụp được Palin bayar thì không biết thang cái thang đẹp lại. mà cái sao lại hình chính là mấy à Bố của tao đâu mấy giờ đó nhìn đây. sao bùi đồ rồi mà rồi bây giờ này mà này ra này xử tôi đó là hình bà rồi mobile này mà bây giờ nó bật công này hả nó đi vào phải cái nó sẽ thằng cái nó phô glass cam phô cái buru badung ya nyata tuh nhưng mà trên nó giờ đi bo bà tì rồi đấy hả là glass rồi lo taruh sini aja le ya phải đi bo bo mà cái máy xin nung ra đi Palha telah hubah habar. ile trong tổ môn nó đây vào phải dùng bài trả lời bài dress sẽ chụp vào chào mừng cô sư bà Kayak mereka jalan jauh. đó phải rồi đấy trời nha à bố ăn phải dùng mà nó bố nó ra một kỳ này đâu năng bài ba ha Priya ta bin ya kong krumi samal bin ya kong le krus na pratot tang joram bin osro set tan ma hi samse bin ya kong le krus Priya anh nụ phục chị chẳng có ăn nào rồi phải phải là chi mà sự cái thế là cái mặt này cái gì à cái phục của nó xàm mông phật nằm vậy anh phải không bé đẹp này phải đi hai to ta phải không nó thích thật xàm mông thật ra này xí tam te bere này ta trên thiên class và phải đây rồi thì bé này chọn này đi hindi ke Jadi kira. Pem deh. Aco lah kiri kau.